Chúng ta cùng đến với thử thách dành cho chị Lê Hồng Ngọc. Thử thách lưu ảnh xuyên tường. Trên sân khấu có 5 khung thép tương ứng với 5 tư thế uốn dẻo có độ khó cao, được hệ thống vòng một vòng xoay có tốc độ xoay phù hợp. Người khiêu chiến có thời gian để quan sát, đồng thời nghiên cứu tư thế và độ gò của các khung để vượt qua. Kết thúc thời gian ghi nhớ, người khiêu chiến được bịt mắt và phải lần lượt thực hiện các tư thế chính xác để vượt qua các khung uốn dẻo mà không chạm vào khung thép. Vượt qua 5 trên 5 khung, thử thách thành công. Đầu tiên là chị phải sử dụng cái trí nhớ ngắn hạn của mình trong cái việc mình nhớ được 5 cái ô này, cái vị trí nó ra làm sao. Phải nhớ luôn cái biên độ dao động của cái cơ thể mình đến đâu là phải dừng lại, để qua tới đây nó không có đụng thì chị phải nhớ luôn cái vị trí đó. Cho hỏi anh Thành Nam, anh có nghĩ là tiết mục này có liên quan gì đến trí tuệ không ạ? Nó cũng liên quan đến cái năng lực ghi nhớ về vị trí không gian của cơ thể và cái tốc độ của vòng xoay, cũng như là các cái tư thế yoga, cái độ khó của những cái tư thế như thế nào sẽ quyết định cái độ khó tổng thể của cái thử thách mà chị Hồng Ngọc chuẩn bị mang đến cho chúng ta. Dạ vâng. Chị Lily, chị là một giảng viên về bộ môn múa, là một biên đạo. Theo chị thì cái này nó có khó lắm hay không? Thật lòng là mình đang phân vân nếu nó có kích động đến những cái bộ phận khác của não bộ để làm cho tâm trí an lành và mở ra những trạng thái khác, tôi hoàn toàn tin. Nhưng chỉ có một điều tôi đơn giản thế này thôi. Con người ta làm mọi thứ đều do não bộ chỉ đạo. Nếu như não bộ của một người bình thường, cho dù có tập đi chăng nữa, cũng chưa chắc đã làm được. Tất cả chúng ta đều chưa xem cái thử thách này, chúng ta mới chỉ dự đoán về độ khó, và cái điều đó nó làm cho cái chương trình siêu trí tuệ của chúng ta nó thêm phần hấp dẫn. Nhưng mà hãy nhớ rằng ở trong chương trình này thì chúng ta đang tiếp cận trí thông minh theo một cái quan niệm rất là mở. Tất cả những người mà đến đây, họ đều là những người phi thường. Đó là những chia sẻ của giám khảo khoa học. Và bây giờ sẽ là nhận định của ba giám khảo còn lại để đánh giá về độ khó của tiết mục này. Có nhiều khái niệm về bộ óc của con người hay là về năng lực của con người lắm. Trí tuệ nó khác, thông minh nó khác. Thông minh khác. Nhưng mà để mà thể hiện như thế này mà nếu nói như bạn ấy là lần đầu tiên bạn tiếp cận với những cái này và bạn nhìn, bạn hình dung ra tất cả mọi thứ, để rồi sau đó bạn ghi nhớ cả hình ảnh cho đến vòng quay, rồi tất cả các thứ không gian, thời gian ở đây, để bạn ấy có thể bạn ấy làm sao bạn vượt qua được những thử thách này, thì tôi đánh giá là mức độ 3. Bởi vì bạn là vận động viên, với việc thể hiện tất cả cái đó ấy, thì là nó dễ hơn những người khác. Tiết mục này đã được trình diễn ở siêu trí tuệ thế giới. Người đó thất bại ở cái khoảnh khắc cuối cùng. Quý vị xem lại cái đánh giá của mình nhé. Sau khi mà nghe anh Thành chia sẻ, em biết rằng là mọi người sẽ có một sự kỳ vọng về điểm số, nhưng mà nếu như là một cái con số nó không đúng như cái mong mỏi của chị thì biết đâu đó lại là cái thử thách mà chị càng có thêm quyết tâm rằng là tôi phải chứng minh rằng là những vị ban giám khảo ở đây đã sai rồi. Em mong rằng là chị sẽ chứng minh rằng là em đã sai. Mặc dù mình biết là những cái động tác yoga đó đòi hỏi một cái sự tập trung cao độ về tinh thần cũng như là tâm trí, nhưng mà để mà đánh giá về cái việc dùng cái trí lực của mình để giải quyết cái vấn đề thì khá là phân vân với cái thử thách này. Mời chị Lily ạ. Thực ra lúc nãy khi mọi người phân tích ra, mình chỉ là muốn làm rõ. Dạ. Thế và tôi nghĩ rằng nếu mà đây là lần đầu tiên chị được nhìn những cái hình thù này thì chị phải có một cái sự tổng hợp rất là cao. Cho nên tôi cũng thay đổi cái suy nghĩ của tôi một tí, và tôi nghĩ rằng cái độ khó cũng như các anh chị. Cũng là 3. Tính ra thì chỉ có khoảng 5 giây thôi để thay đổi một cái tạo hình. Chị phải ghi nhớ được các hình khối, chị phải chia được khoảng thời gian cho chính xác. Đấy là cái khó. Làm như là thử thách nó thích tìm tới chị hay sao ạ? Ban giám khảo có cho điểm cao hay điểm thấp hay điểm như thế nào Ngọc vẫn vui. Còn cái việc của Ngọc là tập trung thực hiện những cái tư thế qua cái khung. Và thưa quý vị, bây giờ là thời gian để cho chị ghi nhớ lại cái không gian, cái tốc độ quay của cái vòng xoay này. Mời chị ghi nhớ, bắt đầu. 5 tư thế này có làm khó được nữ huấn luyện viên yoga Hồng Ngọc? Tốc độ của vòng xoay có khiến cô ấy cảm thấy lo lắng? Bằng một cái kinh nghiệm nhà nghề thì chỉ việc ngồi thu mình và vẽ 3D cái không gian xung quanh mình thì tôi nghĩ là không phải là quá khó. Tâm trạng nó hơi hồi hộp một chút. Tuy nhiên nội quán ở bên trong đó, mình luôn tập trung để mình giúp cho cái bài tập của mình nó hoàn hảo hơn. Đó là sau đấy phải bịt mắt.
Thưa quý vị, không hề đơn giản nhé. Hãy xem chị làm điều này như thế nào. Và bây giờ xin mời các trợ lý khoa học hãy ra bịt mắt chị ấy lại. Và thưa quý vị, chúng ta cùng đến với thử thách dành cho chị Lê Hồng Ngọc. Bắt đầu. Cái điểm khó nhất ở đây là thời gian và cái việc canh chỉnh như thế nào trước khi bước qua một cái tư thế mới. Cái cơ thể và tâm trí tạo ra một cái sự cân bằng ấy thì mới tạo ra một cái tạo hình trong một khoảng thời gian nhất định được. Bốn tư thế đã được Hồng Ngọc chinh phục thành công. Và tư thế cuối này sẽ ra sao? Tiên thấy chị Ngọc có một cái sự run rẩy trong cái việc mà tạo tư thế khó mà gấp rút về thời gian cũng như là sự hạn chế về không gian như vậy. Phải chi mình giữ lại thêm 2 giây thì mình đã vượt qua chính mình. Có lẽ là cái tình trạng sức khỏe của Hồng Ngọc cũng không phải ở trong cái trạng thái hoàn hảo để giữ cái dáng người. Đấy là một cái điều đáng tiếc. Ổn không chị? Trời, cái này nó mất sức lắm thưa quý vị. Chắc chắn rồi. Chúng ta nhìn thì nó đơn giản thôi chứ nó mất sức khủng khiếp. Dạ vâng, chị Hồng Ngọc đây thưa quý vị đang bị bệnh tim. Chị bị hở 2 cái van tim và chị rất cố gắng để đến với chương trình của chúng ta. Vậy xin một tràng pháo tay nồng nhiệt cho chị Hồng Ngọc thưa quý vị. Chỉ còn một chút xíu nữa thôi là đã vượt qua được cái thử thách cuối cùng. Có rất nhiều yếu tố mà bộ não phải xử lý đa nhiệm trong cùng một thời điểm. Cả trí nhớ về mặt không gian, thời gian qua cái vòng xoay, cái việc mà phải sử dụng, vận dụng tất cả các cơ để lên được đúng cái thế, nhớ theo đúng các cái khung này. Và thực sự là tôi cảm thấy rất là căng thẳng khi mà xem cái cách mà chị chuyển từ tư thế này sang tư thế kia. Tim tôi cũng cảm thấy là thót lại, không biết là các cái tư thế đấy nó có lọt qua khung hay không đấy. Và cảm giác rất là tiếc nuối với khoảnh khắc cuối cùng, còn một chút xíu nữa thôi. Tôi nghĩ rằng chị vẫn là một huấn luyện viên yoga tuyệt vời. Vâng. Cho em hỏi chị là đối với cái động tác cuối cùng á, không biết là do thời gian nó làm cho mình bị ảnh hưởng hay là do cái tư thế mình nó chưa vào đúng của cái khung đó ạ?
Đó hơi bị đuối một chút xíu. Trước giờ Ngọc tập yoga là Ngọc tập từ từ chậm rãi thôi, mà những cái khuôn này là Ngọc phải làm nhanh. Cho nên là cũng chưa có quen lắm với lại cái nhịp độ của cái làm nhanh này. Tức là với cái khung đó là chỉ có động tác đó thôi chứ không làm động tác khác Không thể làm động tác khác được. Cái này để dành cho nó. Nhưng mà tức là ví dụ như cái động tác khó đấy nó phải gồm 3 động tác. Một động tác gập người, một động tác chống tay rồi mới lên được cái chân. Như thế nó cái khoảng thời gian ấy để mà làm được động tác đấy nó gấp 3 lần với cả cái động tác khác. Tức là cái tốc độ mà chuyển rồi, từ động cái tác tốc này độ. sang động tác khác chị cũng phải ghi nhớ ở trong cái khoảng thời gian cái khung nó di chuyển. Nếu như anh hỏi em một cái câu khuyên chân thành cho anh là có nên để vợ tiếp tục tập yoga không thì em thấy anh thấy nguy hiểm quá, anh thấy sợ quá, trông nó vặn vẹo, nó xoắn vỏ chuối này kia trông khiếp đảm quá. Thật ra là thầy có dạy là mình đừng có nên khuyên người khác khi mà mình chưa có trưởng thành. Tóm lại là ẩn ý ở trong cái câu trả lời đấy là tốt nhất là anh bảo vợ anh đừng có tập nữa, đúng không? Dạ không ạ. Dạ không. Ẩn ý của chị nói rằng là khi anh chưa làm được cái này thì đừng khuyên ai. Thì cứ để cho bà vợ tự cảm nhận. Tông Tiền phải suy nghĩ Dạ trước không, khi mà có chắc quyết định chắn tập không. hay không. Dạ không, sang năm em quyết định là sang năm có thời gian thư thái hơn là em sẽ phải đi tập. Biết đâu mình chinh phục một đỉnh cao Không mới. phải tại vì cái gọi là một cái bệnh nghề nghiệp của phụ nữ mình mà làm nghệ sĩ rồi mang giày cao gót nhiều á chị, gân đầu gối kêu tập gym, em tập sống. gym mà nó kêu rắc rắc như người già vậy anh. Và hôm nay nếu nói về tinh thần thì thưa quý vị, chúng ta nhìn thấy đúng là một chân nhân rất bình thản với mọi vấn đề. Đó là chị Lê Hồng Ngọc khi đến với Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Cho Ngọc cảm ơn anh Trấn Thành và cảm ơn ban giám khảo. Cảm ơn chồng con. Ôi chồng con nè hả? Lên đây. Tràn lên các cháu. Sao ông chồng không vui vậy? Trời ơi, có ông chồng đáng yêu dễ sợ, thấy bà vợ mừng quýnh chạy lên giống như kiểu mà lấy số báo danh vậy đó. Xin chào anh Trấn Thành. Dạ. Xin chào quý vị ban giám khảo và khán giả. Tôi tên là Nguyễn Thiện Tính. Tôi cũng là huấn luyện viên yoga, phó chủ tịch hội đồng chuyên môn Liên đoàn Yoga Việt Nam quý vị. Wow. Nhân nghề. Tôi chính là huấn luyện viên yoga của đội tuyển và cùng với bạn Ngọc hơn 10 năm trước tập luyện và gây dựng cái phong trào ở thành phố Hồ Chí Minh. Thật sự là rất là hồi hộp quý vị. Và tôi nhìn thấy cái hình, tôi tin chắc là bạn của tôi vượt qua được 3 thế, tôi chấm 3,5 điểm quý vị. Nhưng mà không dám coi và luôn cầu nguyện tin bạn mình làm được. Biết là thử thách cái số 4 và số 5 vô cùng khắc nghiệt quý vị. Xin cảm ơn. Dạ. Rồi, cảm ơn anh. Ông trả lời giống như cái tâm lý của mấy cái cô hoa hậu mới nhận giải. Dạ, cảm ơn cha mẹ chương trình tạo điều kiện cho con thi chương trình này. Mà trong khi vợ ông thi đó, thấy thương quá, ông chồng gì đâu mà đáng yêu quá, chân thành dễ sợ luôn. Ủa hồi xưa là chị với ảnh là ai rủ ai tập yoga vậy? Hồi trước là Ngọc đi tập yoga là tập thầy dạy. Thầy, ôi. Em hay kêu chồng là thầy lắm. Sao vậy? Tại vì là giống như là một người thầy, cũng giống như là một người anh, một người gần như một người cha. Cho nên là được gọi thầy không à, quý lắm. Sao khóc? Anh trả lời đi coi sao anh khóc anh thầy. Không có chỉ biết nói cảm ơn. Thì thật ra trước khi bắt đầu chương trình, Tính rất xúc động quý vị. Tính biết là nhìn cái này có thể quý vị không phải là qua cái chuyên môn mà tập luyện, thử thách rất là khó. Tính nhớ lại những cái học về não bộ và tư duy tích cực đó quý vị. Luôn sẵn sàng đón nhận cái thử thách ở ngoài đời quý vị. Cái thử thách là giúp chúng ta tốt hơn. Chỉ mong mình trưởng thành hơn chứ không mong không gặp khó khăn. Trong thể thao nó có cái câu nói là đổ mồ hôi trên thao trường sẽ ít nước mắt trên đấu trường. Trên thảm thể thao là có mồ hôi và nước mắt trong đó quý vị. Thì cái thử thách còn phía trước luôn quý vị. Nhưng mà chúng tôi tiếp tục làm việc cái đam mê. Xin cảm ơn những chia sẻ rất là chân thành và đầy hướng tích cực cũng như là xây dựng của anh. Mình rất là hãnh diện khi mà ảnh nói lên những cái điều mà mình muốn nói. Thưa quý vị, đây là một gia đình rất là đáng yêu.
Và tôi tin chắc là họ rất là quan tâm và yêu thương nhau. Và hơn ai hết, qua cái cách họ chia sẻ, chúng tôi tin chắc là họ rất là tử tế với nhau trong cuộc sống. Và cảm ơn các anh chị đã đến với chương trình, mang đến một cái câu chuyện cực kỳ là dễ thương. Và thưa quý vị, gia đình của chị Lê Hồng Ngọc với chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Trong thể thao nó có cái câu nói là đổ mồ hôi trên thao trường sẽ ít nước mắt trên đấu trường. Chúng tôi luôn sẵn sàng đón nhận cái thử thách ở ngoài đời. Cái thử thách là giúp chúng ta tốt hơn. Chỉ mong mình trưởng thành hơn chứ không mong không gặp khó khăn.